Hai người nói chung nhau. Rau non đấy. Đẹp không cháu? Quá đẹp rồi. Đâu còn nó không chán. Ở nhà tháng 30 ngày luôn. Thì là rau sẵn. Cho nó quay. Chị thấy thì chụp ảnh. Không, mình là 25.000 đang cân buồn. Quả thị. Dạ. Viên đạn đâu lớn. Đấu viên đạn đâu lớn mà tao ấy. Đấu viên đạn đó. Đẹp không cháu? Quá đẹp rồi. Quay mãi quẩn. Đẹp không? Hết, mai 10.000 quả chả có nữa. Hết sạch. Có cốt. Cua bán 2 quả 12.000 đi. Nhìn con tê tê 2 quả 12.000 thôi cua. Nấu lớn. Có mềm không? Không có mềm. Bán cơm 25.000 cơ. Rồi, nào vừa mới ra mà đấu tàu bán 25.000 tôi không bán đi. Hôm qua bạn này Nhớ mấy anh thường qua cho nào từ bây giờ. Hai quả vừa bán 2 quả 10.000 đây mới nghỉ bán con lẻ đấy. mà bán lẻ cái gì đây đâu đâu. Nó tăng bài hăng chắc là đất tiếp. Chỉ còn là lên mình nghỉ nó thấy đắt nó lại hấp chết. Chả tuần đâu chả quả. Ăn lấy 3 quả này ăn. Hết Thì bao nhiêu đi bảo. Thế thì có vẻ là mới tới nó lấy 2 quả thịt 10.000. 2 quả của người ta nó khác. Lên nó sắc mẹ như cả. Qua con gì bán nào cũng cùng lên xe. Đây cũng có lên để bắt cổ nó cua rồi. Ra đây bán. Đây. Ở đây cứ ra không bán con kia mà. Wow, chậm chậm ra. Đây là của nó chợ nó có cái chuột. Nó đã cuối rồi lại còn mùi vào con tôm. Ăn gì không? Mớ đồng gà ăn đi. Chán không? Đi trả lại cho gái trước tiên nữa. Này cắt nó khó lắm. Hồm thì ngắn hồm thì nó dài lời thời giờ nó dài vùng ở ngoài. Nó đầm. Mà có như anh ăn suốt ngày dùng trong phở. Là chứ là cái gì trời nó sao? Ngọt thì người ta mua luôn cả luôn tiền các cái gì bao tiền của Mina này. 2 quả lấy tất 20 lấy tất lấy mà không lấy con gì bằng gì đi. Đúng là 2 quả là 2 miếng. Ta lấy đi thuộc. Làm cái gì thế? Quay phim ạ? Đang quay phim. Quay phim có biết dụng. Phim có biết dụng đấy.
nhớ cái chung lên ra đi cô. Quả như nào? Hai quả 25.000. Thêm trong lấy tỏi bé mà nó cất rồi. Trong ấy nhưng tao nhặt rồi. Mày vừa nhặt có đéo ai nhặt mà mày. Cái cô khách quen cháu dặn thì cháu phải để lại chứ. Không có chặt cô người thì nó đủ tiền lắm. Nó không đang quay về bán dừa cả. Có lên truyền hình không anh? Ở đây dư tút đây. Ông quay cho nó đẹp. Biết rồi. Tao mua tao có đi bán. Đi bán là dòng cái đèo vào cái làn. Đó còn lắm. Các bà bán rau các bà cứ chạy vào đấy là người ta con lấy bát không? Không. Cái xôi rồi. Ta thấy tầm thờ đấy. Nó không chán. Ở nhà tháng 30 ngày luôn. Thì cháu không được. Đầy đủ hết đúng không? Người lớn à? Mấy con tự múc cho nó dễ. Nó bỏng đấy. Ngon đấy, ngon. Ngon mà ai cũng thèm hả? Vứt bỏ luôn nó để hốc vậy. Một bát nữa. Đây. Em 1, 2, 3. Ba bạn được nhá. Này, làm thịt là ngon, sườn nó ngon. Mỗi bát này đều được một tô không nhỉ? Một tô. Đổ ra một tô luôn. Có chuyển khoản được không? Không. Không, tiêu không có tiền đợi vội này. Đây. Cho cái này đi. Đây hoa này. Đây để cho con Trước đấy. Bảo má từ nãy rồi. đốt ba này. Họ không phải đẹp. Mà dòng nó non lắm. Đấy. Thằng bảo nó giá 20.000 một bán cái bán đi thằng hay của đấy 5.000 nữa cho bây giờ cái bốc cái không. Bảo rồi, nó bốc nhảy trong tay về nhà tới không nhớ hết đồ hàng. Ôi rồi ơi, quay phim chụp ảnh gì đây? Đây, đò chát rau ngon đây. Rau non đây. Sạch sẽ này. Rau rền đấy. Ôi rồi này. Rau rền là thích. Đây là rau bí nhá. Rau bí nhặt sẵn rồi, đây là mướp. Rau non. Cái rau rền nữa mà.
tiền nhiều lắm mà lấy nó. Hôm qua hay nặng mày nhá. Không đổ cân queo này cân đi đổ mà cái đó. Cái này cũng bán 2.500 đấy, cùng lấy gối đó. Em này có mới có bà mối, mà. Về bé tiền nó lấy vào. Ba chục quán rau. Chả được lùng đó. Một cái. Một cái nó lắm. Nó phải làm bạn. Đường có lại. Nhiều 3 tô. Nhanh là hết. Nhanh hết. Nhanh hết rồi. Còn. Ông nói đây đùa đấy. Còn nhiều. Hai người nói chung nhau. Còn nhiều. Cốt. Bạn lấy thìa đi bảo ơi. Bánh đúc thôi chứ hay là cháo? Của em chưa, nguội chưa? Nguội quá rồi. Nào cho em cho. Con ở đâu mà cô đi 35 năm rồi không phải bánh đúc. Bác ơi hết nha. Đây là cháo. Nó mềm mềm này. Chả nấu thế bao giờ đâu nhá. Đây làm cái gì đây? Dạ. Ôi dồi, cái lần đấy ta được lên TV rồi đấy, Vâng. VTV1. Đấy ạ. Cùng bánh chưng này. Vâng.
Chết tươi ngon nhé. Cái biết biết thế này nè. Mấy thủ ăn ngon thì lấy đây là chở mấy thủ về là đem lửa làm to đốt à. Bây giờ treo mới treo thì giờ ngày xưa còn treo nhau bảo ăn trộm còn đi treo Cái tươi ngon đây chị ơi. Hai chết tươi ngon đây cháu. tiền mình đủ tiền núi là mệt quá thời nọ rồi vàng cái gốc nó xanh xanh Còn cháu không mấy. Không bán cho bác. Đây ngon lắm. Ăn đấy đi. Ngon gì rồi không lắm. Ngon chụp cái đột chê cả ngày. Này hai bán là cái đột ý là tháng 2 chê hai chục cái bao ấy. Đấy thơm. Đây thấy chê tươi. Không bao giờ phải ăn. Nếu mà không thơm không ngon thì biếu con luôn đi. Người ta uống quen rồi người ta bảo cái uống chè này nó nặng. Sạch ngon người chè một nếu cần chè nó có đắt trên hàng nghìn Toàn người nhà lớn thì để hai cắt đứa nhỏ này nhá. Không việc ra căn là làm. Ăn gì tí? Ăn con. Vâng. Làm gì? Cứ bật bật. Cho cảm nhân. Đã cảm nhân.
hai rồi nó ăn nêm ai lấy còn thân nó Sao ơi em cười đây nhá cũng được chị cũng đi không ăn làm mày ngon quá con lộn này đấy lấy thì nó ngon như này lấy còn lấy có 8 bằng 1 bài rồi người đấy là 40 muốn cho anh tư đó mua tiền ăn tiền 4 miếng nào cái việc các bác anh mua đi đã đây xong bán vào bộ cái đình đâu ai mua đình á đâu ba miếng nào cho con ba miếng này không ba nướng cái này ra miếng này ba chỉ sát vai nó mềm vâng miếng này nó ngon này bà lấy miếng này không miếng này ngon lắm không nhiều bà nó phải lấy hết đó 1.000 là không ạ 8 lạng bà với con nhân là 5 giá mắc kết con bán được này chuẩn giá luôn để bán gì này bán luôn đấy là đùi nó trả mút đầu dòng ạ ai nghe rồi bán đã còn cắt đây ngược này không xay con lợn này ngon quá này Cần thêm bao nhiêu con nữa? xay trong con này con xay trong này đó xay kiểu gì đó quay làm gì đây Quay ăn đi trước. mới bố chia con luôn hai trăm hai nó cho mình không biết là kìa ôi bố trả cá rồi con tướng à nhìn gần 1 cân thả con kia mua đây là cả tuyết mềm rồi có củ giáo ăn cô đến một bạn này lúc đó này 100% nhìn cân như nào? Nhìn cân mà có mặt hồ.
quê luôn. Có thể mua quả bao mua giúp chị. Thế của em 31.000 nhé. Quả câu bé thì lấy 2.000, quả to đẹp thì 3.000. Cùng câu thì mới đánh được có 1 quả. À 2 quả. 2 quả cho cô. Qua ngày đó. Chưa mua được thì nó cũng mua được em bán như này. Đúng rồi ý chú. Mai là không phải đi bán thịt bò nữa. 8 cân cho cả 3 người. Còn dưa nữa chị. Không ạ. Thì tôi ăn được ạ. Tôi làm được. Có hay là nào thế? Gì ạ? Chưa? Này. Bây giờ cũng đang làm cho bạn ấy thưa ấy được. Quay đây nha. Không kịp. Đây. Cho chị lên sóng hay sao đấy? À. Chú quay chị gọt thôi. Lên. Lấy 3 củ xanh như này 2 củ. Chị lên rồi xuống. Chứ phải lấy 2 là phải lấy nhiều. Lấy 2 cân. Về nó chín nó ăn hết mùa rồi. Nó nhiều luôn nó mới ăn nó. Không có rồi em ơi, thiếu một quả đây. Đấy rồi. Quay là quay rộng này.
Cháu đây có 50 thôi. 50 thôi. Công ty đấy rẻ đấy, 35 thôi. Cô dày lắm mà lấy có 35 thôi. Đây cho to nhất đấy. Đây, kia là con gì? Hai cân được. Con này hơn này, con này phải 2,5 cân, 27 cân hả? 55 rồi ạ. Cái đây là cả là 50 đi. 50 cân. Đấy cái cân còn được mấy cân đấy làm thành. Ơi. Ngao đấy. Ngao đấy em, ngao mới đấy kìa ba. Ông ấy bảo để chờ được không ấy. Cá này quên 60 em bán cho 3 cân này. Bổ nhé. Vâng. Đúng rồi, bổ không? Cháu anh nữa à? Chị cô to lắm, cô không phải con to đâu. Vào đây cô độ này mua đắt lắm, cô tranh nhau có lắm. Cô mua rẻ như cá chấm chết đâu mà rẻ. Đặt cho em 2 con, ở phía trên 1 con thiếu. Mắm truyền thống là này, mắm ngon là bên nào? Mắm cái này, mắm truyền là này, mắm ngon là bên nào? Em mới nhá, đây là sắn rồi chị. Lá sắn muối. Quay bạn dấu sẵn. Quay video. Đây là 5 quả nhá. Là con ăn khác phải ăn chuối không nhỏ nàng với lại thanh long. Mười quả nữa đi 11.000 nốt, 10.000 nốt. Ngon lắm. Ngọt rồi bà, nó không như trước đâu. không thịt dẫn đấy. Quay về thẳng ở đây cho cụ già này, mặt. Đây, cụ này, đây. Chị cho chị chụp ảnh. Chụp cái ông này cho. Đây, bà ấy ở chỗ đình đấy. Nó lúc nào ra mà chụp ở đi thơ đấy. Già nhưng mà đến cảnh này và đến thơ. Ngon rồi, cháu đi làm lễ. Gọn. Đây. Cùng. Đường hai này. Số 10 đồng. Số cái mà tôi cho anh cho đâu. Không, nó ăn nó nhân như trước đã bật mà. Nó muốn bé làm ngọt thì
cái cho này hả? Này về nó ăn xả nữa. Ngoài kia nó bán là cứ 25. Cái này nó lên 5 hạt á. To. Nó biết là hơi nhau hơn. Món gì ấy cô? Đỗ xào đường. Ăn thịt không nhỉ? Đây đời nó đang mổ, nó đang ngọt. Đó. Cực kỳ nhiệt phúc. Đấy là ngoài kìa. Đây chỉ phải chắc cái này nó nhìn thì nhưng mà nó to đấy. Mấy như bay đằng không phải. Cái một cái nó cần mại nó lại đáp lại đâu. Mày trước mặt này
Đây là trứng gà. Đây là trứng vịt. Trứng gà, trứng vịt. Trứng gà, trứng vịt đây bạn. Đây bạn xếp cho con quay. Đây. Hôm nay lấy Cái này tao tưởng là muối sổi chứ ạ? Muối sổi cũng được mà kho tương với tóc nữa. Vâng. Ăn là béo. Dạ. Cho quay à? Vâng ạ, cháu quay. Đấy, đây những quả sung ngon rồi. Cái chuột. Giá tiền 4.000 này. Kìa, Cháu xem cho nó quay. Sợ không ấm quay chứ. Yeah. Quay cô nhé, con bẩn. Nghe. Để quay cô, mày cho mày lên này chán chết. Lại định quay phim gì đấy? Quay phim đi. Sao? Đi bán rượu nếp này chán chết. Thằng Tuấn nó bảo là hôm nọ làm người cam kết chưa? Lại được một lại nhìn thế thôi nhưng mà ngon mà. Tím ánh tím nhưng mà lại lại đi đuôi còng nút thế này. Đấy, con đi cũng to. Thế là hai con không? Con đi cũng to đúng không? Quá lại con đét. Chim nó phải chọn to. Một à? Con này có 11 con như này. Đây, bà cho biết thịt luôn.